Xin chào mọi người. Câu chuyện mà hôm nay tôi muốn kể diễn ra tại một thị trấn nhỏ. Có một số công nhân đến tầng gác mái của một nhà thờ để sửa chữa mái nhà bị dột. Tuy nhiên, khi bước vào căn gác, họ nhìn thấy một cảnh tượng kinh hoàng. Họ phát hiện một thi thể người nằm trên gác mái, trông như thể nó đã đó nhiều năm và không thể nhận dạng được. Vậy người đó là ai và liệu cảnh sát có thể giải quyết thành công vụ án này? Câu chuyện này diễn ra ở Ý. Ý nằm ở phía nam châu Âu, bên cạnh biển Địa Trung Hải, bao gồm bán đảo Apennine và hai hòn đảo Địa Trung Hải là Sicily và Sardinia. Đất nước này đông dân thứ 5 ở châu Âu và có nhiều cảnh đẹp thiên nhiên thế giới. Có một thành phố nhỏ ở miền nam nước Ý tên là Potenza. Nó nằm ở vùng núi và là thành phố có độ cao nhất ở Ý. Khoảng 60.000 người sinh sống ở đây. Có một nhà thờ tên là Chúa Ba Ngôi, tên tiếng Anh là Chiesa della Santissima Trinità, nằm ở trung tâm của Potenza. Nhà thờ nằm trong khu vực sầm uất, đông người qua lại. Nhà thờ có 3 tầng. Tầng 1 là sảnh rộng, bạn có thể leo lên tầng 2 theo cầu thang. Tầng 3 là trên cùng khóa cửa, chỉ có mục sư nhà thờ nắm giữ chìa khóa. Ở Potenza, mưa liên tục vào mùa xuân, mà nhà thờ Chúa Ba Ngôi đã xuống cấp từ lâu, đang trong tình trạng hư hỏng, nên mái nhà dột quanh năm khiến nhà thờ rất ẩm ướt. Có nấm mốc ở nhiều nơi như trên sàn, tường và trần nhà. Năm nay, mục sư nhà thờ có kế hoạch giải quyết vấn đề này. Vì vậy, họ đã gọi một số công nhân đến sửa chữa mái nhà bị dột. Tuy nhiên, có một cảnh tượng bất ngờ đã xảy ra. Vậy đó là gì? Chúng ta sẽ cùng quay ngược thời gian, quay về ngày 17 tháng 3 năm 2010 để tìm hiểu sự việc. Vào ngày 17 tháng 3 năm 2010, tức là thứ Tư, các công nhân đã đến nhà thờ Chúa Ba Ngôi. Họ muốn kiểm tra nguyên nhân khiến mái nhà bị dột trước khi tiến hành sửa chữa thêm. Muốn tìm ra nguyên nhân rò rỉ thì phải lên gác mái. Thế là các công nhân đi lên cầu thang của phòng bên nhà thờ. 1 tầng, 2 tầng và cuối cùng họ đến tầng trên cùng của nhà thờ. Có một căn gác nhỏ trên tầng 3. Các công nhân từ từ mở cửa gác mái. Với một tiếng động lớn, một mùi thối và ẩm mốc xộc vào mũi họ. Vì gác mái đã lâu không được mở nên bên trong không chỉ có mùi lạ mà còn có một lượng lớn bụi bay tung lên tràn ngập không khí. Các công nhân dùng tay thổi bụi trước mặt và khiến họ ho không ngừng. Điều khiến họ ngạc nhiên là trên gác mái có mùi hôi thối, khiến bầu không khí trở nên kỳ lạ. Khi lớp bụi trên mái nhà gần như bay hết, một công nhân ngạc nhiên khi thấy cảnh tượng trước mặt. Anh ta không kiềm chế được mà hét lên. Tiếng hét của anh ta đã thu hút sự chú ý của những người khác, khiến mọi người cùng nhìn về một hướng. Hóa ra thứ nằm ở đó là một bộ xương người. Họ nhanh chóng chạy khỏi nhà thờ và ngay lập tức gọi cảnh sát. Sau khi nhận được cuộc gọi, cảnh sát Potenza ngay lập tức cử người đến tầng gác mái của nhà thờ Chúa Ba Ngôi. Sau khi khám nghiệm pháp y, người ta phát hiện đây là hài cốt của một phụ nữ đã bị phân hủy nghiêm trọng. Cảnh sát thấy rằng chiếc quần jean trên người cô đã bị cởi cúc và bị rách ở giữa, nên suy đoán rằng người phụ nữ có thể đã bị hành hung. Bên cạnh thi thể có vài sợi tóc, một tấm nệm, cặp kính, dép và một chiếc cúc áo màu đỏ. Do thi thể và quần áo trên người không có nút màu đỏ, nên cảnh sát suy đoán rằng những chiếc nút đó không phải của cô, có thể do nghi phạm để lại hoặc có thể không liên quan đến vụ án. Sau đó cảnh sát cẩn thận khám sát hiện trường. Họ tìm thấy một lỗ khoan trên tấm gỗ bên dưới lớp gạch. Cảnh sát tin rằng cái lỗ này có thể do nghi phạm khoan. Mục đích là để đảm bảo thông gió trên gác mái và để ngăn chặn những người khác trong hội thánh ngửi thấy. Báo cáo giám định pháp y cho thấy trên thi thể nạn nhân có 13 vết thương, tất cả đều do dụng cụ sắc nhọn gây ra. Sau khi xác định và so sánh, thành phần của những vết thương này khớp với đá cuội trên gác mái nhà thờ. Cảnh sát suy đoán nạn nhân đã lên gác mái khi còn sống rồi bị sát hại. Vì thi thể đã bị phân hủy nghiêm trọng nên giám định pháp y không thể xác định rõ nguyên nhân cái chết. Có thể là do tác động của dụng cụ sắc nhọn gây ra. Kính, dép và các vật dụng khác tìm thấy tại hiện trường đều thuộc về nạn nhân. Máu và nước bọt được phát hiện trên chiếc áo sơ mi đang mặc không phải là của nạn nhân. Tinh dịch được tìm thấy trên nệm chứng tỏ cô ấy đã bị xâm hại tình dục. Điều chắc chắn là căn gác mái là hiện trường vụ án đầu tiên. Do không thể xác định được danh tính của nạn nhân qua khuôn mặt, nên cảnh sát đã nhập DNA của nạn nhân vào cơ sở dữ liệu để so sánh, và bất ngờ tìm thấy sự trùng khớp thành công. Danh tính của nạn nhân đã chính thức được xác nhận.
Cô là Elisa Claps, cô gái đã biến mất ở Potenza 17 năm trước. Cô sinh vào tháng 1 năm 1977 ở Potenza, Ý. Cha cô là một người bán thuốc lá, mẹ là một nhân viên bán hàng. Hai vợ chồng có 3 người con. Elisa là con gái út. Do truyền thống của gia đình, Elisa trở thành một người Công giáo. Cô có tính cách sôi nổi và trái tim nhân hậu từ khi còn nhỏ. Cô khá thân thiết với gia đình và bạn bè. Từ nhỏ, cô đã mơ ước trở thành bác sĩ. Vì vậy, cô gia nhập tổ chức Doctor Without Borders. Đây là một nhóm phi lợi nhuận và là một trong những tổ chức cứu trợ y tế nhân đạo độc lập lớn nhất thế giới. Mục đích của nó là cung cấp cứu trợ trung lập cho những người cần hỗ trợ y tế trên toàn thế giới. Vậy làm thế nào mà một cô gái vui vẻ và tốt bụng như vậy lại là nạn nhân của một vụ án giết người? Khi có thắc mắc, cảnh sát đã liên lạc với anh trai của Elisa là Guido, người đã từng báo cáo sự mất tích của Elisa. Sau đó, Guido kể lại những gì đã xảy ra cách đây 17 năm, vào năm 1993, khi Elisa 16 tuổi cùng gia đình chuyển đến Tito, cách Potenza 19 km. Nó gần với Potenza và có thể đến được trong vòng chưa đầy 30 phút. Ngày 12 tháng 9 năm đó là một ngày Chủ nhật. Cô bé đang học năm thứ 3 trung học. Ngày này là một ngày cuối tuần. Elisa và bạn bè sẽ tham dự thánh lễ tại nhà thờ Chúa Ba Ngôi ở Potenza. Cô cho biết cô chắc chắn sẽ quay lại Tito để ăn trưa với gia đình trước 1 giờ chiều. Trên thực tế, mục đích chính của việc Elisa đến nhà thờ ngày hôm đó không phải để tham dự thánh lễ, mà là đến nhà thờ để gặp một người bạn nam. Lúc 11 giờ 30 phút sáng, thánh lễ tại nhà thờ Chúa Ba Ngôi vừa kết thúc, một lượng lớn người bắt đầu rời khỏi nhà thờ. Elisa đến trước cửa nhà thờ, sau đó nói với người bạn nữ đi cùng rằng cô có việc ở nhà thờ nên phải ở lại thêm chút nữa. Elisa tạm biệt bạn bè và bước vào nhà thờ một mình. Không ai có thể nghĩ rằng lời chia tay này lại là lời chia tay cuối cùng. Đến 1 giờ chiều, Elisa đã hứa với anh trai Guido sẽ về nhà ăn trưa, nhưng vẫn không thấy Elisa về nhà. Vì không có tin tức gì từ Elisa nên anh trai Guido bắt đầu lo lắng. Đầu tiên, anh đến nhà thờ Chúa Ba Ngôi để tìm Elisa, nhưng anh đã tìm kiếm trong và ngoài khu vực công cộng của nhà thờ và không tìm thấy Elisa. Guido muốn hỏi nhân viên nhà thờ, nhưng mục sư Sabia đã tạm thời rời đi vào ngày hôm đó vì có việc gì đó và không ai nhìn thấy Elisa. Sau đó, Guido liên lạc với một số bạn bè của Elisa. Guido gọi cho người bạn nữ đã đến nhà thờ cùng Elisa vào buổi sáng. Người bạn thú nhận với Guido rằng Elisa đến nhà thờ để gặp một người bạn nam mà không báo cho gia đình. Người bạn nữ cho biết vào lúc 11 giờ 30 phút sáng, cô đã tận mắt chứng kiến Elisa bước vào nhà thờ. Tuy nhiên, điều kỳ lạ là sau đó không ai nhìn thấy cô nữa. Người bạn nam mà Elisa đến gặp tên là Danilo Restivo. Anh sinh năm 1972 ở Sicily, Ý. Anh hơn Elisa 5 tuổi. Năm 1993, Danilo 21 tuổi vẫn còn là sinh viên. Nhà anh ở Potenza và anh đang theo học tại một trường nha khoa ở Napoli, cách đó 160 km. Theo bạn bè của Elisa, Danilo rất thích Elisa và từng bày tỏ tình yêu với Elisa, nhưng Elisa từ chối. Sau khi bị từ chối, Danilo có vẻ hơi chán nản và không muốn chấp nhận kết quả, nên anh ta vẫn tiếp tục tán tỉnh Elisa. Anh thường gọi cho Elisa, nhưng khi Elisa nhấc máy, Danilo không nói chuyện mà chỉ phát nhạc từ các buổi phát sóng trực tiếp phim Ý lúc đêm khuya cho Elisa. Đây là một bộ phim Ý kể về một kẻ giết người hàng loạt trên một bản nhạc trước một vụ giết người. Hành vi bắt chước cốt truyện phim của Danilo lạnh lùng đến mức Elisa còn ghi lại trải nghiệm khó chịu này vào nhật ký của mình. Không chỉ vậy, cô còn kể cho gia đình, bạn bè nghe về những hành vi kỳ lạ khác nhau của Danilo. Nhưng Elisa lại luôn quá mềm yếu và tự mình gánh hết mọi vấn đề. Một ngày nọ, Danilo muốn gặp lại Elisa để ăn mừng kết quả trong kỳ thi gần đây của Elisa. Danilo cũng bày tỏ rằng anh muốn tặng cô một món quà. Cuối cùng, Elisa đã không từ chối, nên cô quyết định gặp Danilo vào Chủ nhật tại nhà thờ Chúa Ba Ngôi. Elisa cho rằng nhà thờ là nơi tương đối an toàn. Elisa còn nhờ những người bạn thân thiết đi cùng, và đây cũng là người cuối cùng Elisa nhìn thấy trước khi biến mất. Anh trai của Elisa đã từng nghe thấy tên Danilo và nhớ ra rằng Elisa đã phàn nàn với anh rằng dạo gần đây Danilo đã quấy rối cô. Điều này khiến Guido tò mò. Đêm đó, anh gọi vào số điện thoại nhà của Danilo,
Người trả lời điện thoại không phải Danilo mà lại là người nhà Danilo. Họ nói trường nha khoa nơi Danilo đang học yêu cầu anh phải quay lại trường để giải quyết một số vấn đề giấy tờ, nên tối nay Danilo không có ở nhà. Sau đó Guido hỏi tất cả những người mà anh có thể nghĩ ra, nhưng không ai biết Elisa đã đi đâu. Trong cơn tuyệt vọng, Guido đã gọi cảnh sát và báo cáo sự mất tích của em gái Elisa. Người mất tích Elisa chỉ mới 16 tuổi. Sau khi cảnh sát biết sơ bộ về tình hình của Elisa ngày hôm đó, họ đã đi tìm Danilo, người đã gặp cô ngày hôm đó. Danilo khai với cảnh sát rằng anh đã gặp Elisa ở nhà thờ lúc 11 giờ 30 phút sáng hôm đó. Sở dĩ chúng tôi gặp nhau là vì tôi đã thích một người bạn của Elisa, nên ngày hôm đó tôi và Elisa đã bàn nhau cách theo đuổi cô bạn đó. Sau khi trò chuyện một lúc, Elisa rời khỏi nhà thờ, còn tôi ở lại nhà thờ cầu nguyện. Sau đó vào buổi tối, tôi đến trường học ở Napoli để giải quyết một số vấn đề giấy tờ. Danilo còn khai với cảnh sát rằng Elisa đã phàn nàn với chính mình rằng có một người đàn ông đã quấy rối cô trước khi vào nhà thờ. Nhưng Danilo không biết tên cụ thể của người đàn ông đó. Khi Danilo trình bày lời khai trước cảnh sát, logic của anh ấy rất rõ ràng và có vẻ rất tự tin. Tuy nhiên, sau khi cảnh sát tiến hành điều tra, họ đã phát hiện ra những điểm đáng ngờ trong lời khai của Danilo. Trước hết, nếu theo những gì Danilo nói, anh ấy gặp Elisa lúc 11 giờ 30 phút sáng hôm đó. Họ đã trò chuyện một lúc ngắn, sau đó Elisa rời đi. Nhà thờ nằm trong một khu vực sầm uất và có nhiều người đi bộ tấp nập. Vậy tại sao không có ai nhìn thấy Elisa? Ngoài ra, chiều ngày hôm đó, cảnh sát phát hiện Danilo đến bệnh viện địa phương để điều trị vết thương ở tay vào lúc 1 giờ 45 phút. Hồ sơ điều trị được để lại vào thời điểm đó. Cảnh sát đã đến bệnh viện và tìm thấy bác sĩ điều trị. Bác sĩ cho biết khi Danilo đến bệnh viện cấp cứu, quần áo của anh đã ướt đẫm máu. Bác sĩ hỏi Danilo tại sao lại bị thương như vậy. Danilo trả lời rằng anh bị ngã ở công trường xây dựng gần đó. Tuy nhiên, dựa trên kinh nghiệm của mình, bác sĩ nhìn thoáng qua và thấy rằng vết máu rỉ ra không giống như một cú ngã, mà giống như bị một dụng cụ sắc nhọn tác động vào. Bác sĩ có chút bối rối, nhưng Danilo nói rằng anh ấy có việc gấp và phải đi gấp, nên sau khi bác sĩ tiến hành sơ cứu vết thương cho anh ấy, Danilo đã vội vàng rời đi. Sau khi nắm được manh mối này, cảnh sát đi tìm Danilo một lần nữa. Nhưng Danilo khẳng định mình bị ngã trong quá trình thi công thang và phải đến viện để điều trị vết thương. Về khoảng thời gian từ 11 giờ 30 sáng đến 1 giờ 45 chiều sau khi gặp Elisa, Danilo nói rằng anh ấy đã ở lại nhà thờ sau khi Elisa rời đi. Danilo khẳng định Elisa bỏ đi một mình, nhưng không có ai làm chứng cho anh ta, khiến lời khai của anh ta không đáng tin cậy. Cảnh sát sau đó đã đến nhà thờ nơi Elisa được nhìn thấy lần cuối và cố gắng tiến hành khám xét toàn bộ tòa nhà. Đầu tiên, họ tìm kiếm nhiều lần ở các khu vực công cộng của nhà thờ, nhưng không tìm thấy dấu vết của Elisa. Sau đó, cảnh sát muốn lên gác mái của nhà thờ để kiểm tra. Cửa lên gác mái nhà thờ đã bị khóa. Mục sư Sabia mang chiếc chìa khóa duy nhất lên, nhưng mục sư Sabia không cho cảnh sát khám xét. Ông nói với cảnh sát rằng ông không biết Danilo và không đời nào ông để anh ta lên tầng gác mái của nhà thờ. Nếu cảnh sát đến đó để khám xét, sẽ phá hủy sự tôn nghiêm của nhà thờ. Vì vậy, mục sư Sabia đã ngăn chặn. Cảnh sát không còn cách nào khác nên đành phải bỏ cuộc. Tuy nhiên, trong quá trình điều tra sau đó, cảnh sát đã phát hiện ra mục sư Sabia có mặt trong một bức ảnh của Danilo. Danilo nói rằng đây là bức ảnh được chụp trong bữa tiệc sinh nhật lần thứ 18 của anh. Điều đó chứng tỏ mục sư Sabia biết Danilo. Rõ ràng là ông ta đã nói dối, nhưng không có đủ bằng chứng để buộc tội Sabia chỉ dựa trên một bức ảnh. Vì sự cản trở của ông ấy, cảnh sát không thể khám xét tầng trên cùng của nhà thờ. Cảnh sát điều tra trên cuốn nhật ký của Elisa và phân tích những gì cô viết. Họ phát hiện ra rằng nhật ký của Elisa bị thiếu mất một trang. Kiểm tra ở trang sau cho thấy trang bị thiếu có viết những từ tiếng Albani trên đó. Vì vậy, cảnh sát tập trung điều tra những người liên quan đến Albani, nhưng cuối cùng cũng chẳng tìm được gì. Lúc này, vụ việc đã đi vào bế tắc. Sau đó, cảnh sát tìm kiếm những ngày qua ngày trong suốt 3 năm, nhưng vụ án vẫn không có tiến triển gì và Elisa vẫn mất tích. Mặc dù cảnh sát rất nghi ngờ Danilo, nhưng do thiếu bằng chứng nên họ không thể buộc tội anh ta. Danilo chỉ có thể bị đưa ra tòa với những tội danh khác. Năm 1996,
Danilo bị kết tội khai man và bị kết án 20 tháng tù. Sau một thời gian, vào tháng 5 năm 2002, Danilo 30 tuổi chuyển đến một ngôi nhà trên đường Richmond, Bournemouth. Thật trùng hợp, Danilo lại một lần nữa dính líu đến một vụ án khác. Ngày 12 tháng 11 năm 2002, một người phụ nữ tên Heather Barnett bị sát hại tại nhà riêng. Nhà của cô ấy đối diện với nhà của Danilo. Hai ngôi nhà chỉ cách nhau một con đường. Thật kinh hoàng. Điều quan trọng là cuộc điều tra của cảnh sát Dorset cho thấy Danilo đã đến thăm nhà Barnett 6 ngày trước khi vụ việc xảy ra. Vì điều này, Danilo một lần nữa khiến cảnh sát nghi ngờ. Cảnh sát bắt đầu theo dõi và điều tra Danilo. Họ phát hiện ra rằng Danilo xuất hiện trong một khu rừng rậm, mặc áo hoodie và quần không thấm nước. Hành vi của anh ta rất đáng ngờ. 1 năm rưỡi sau khi người phụ nữ bị sát hại, có một nữ sinh viên đã báo cảnh sát rằng Danilo đã bí mật cắt một ngọn tóc của cô và giữ lại, điều mà nữ sinh viên thấy thật kinh hoàng. Nhưng những điều này chỉ có thể chứng minh Danilo có một số đặc điểm kỳ quặc, chứ không có bằng chứng. Mãi đến ngày 17 tháng 3 năm 2010, khi những người công nhân đang chuẩn bị sửa chữa mái nhà dột đã vô tình khám phá được bí mật bị phong ấn suốt 17 năm. Cảnh sát đã so sánh DNA chiết xuất từ tinh dịch trên thi thể Alisa và các vết máu. Kết quả cho thấy tất cả DNA đều trùng khớp với DNA của Danilo. Đối với chiếc nút màu đỏ được tìm thấy, cảnh sát đã truy tìm hồ sơ vụ án từ 17 năm trước. Một cuộc điều tra và phân tích chi tiết đã được tiến hành. Họ phát hiện ra rằng vào thời điểm xảy ra vụ việc, một chiếc cúc áo màu đỏ đã bị thiếu, là một trong những bộ quần áo của Sabia, mục sư của nhà thờ Chúa Ba Ngôi. Tuy nhiên, vì Sabia đã qua đời cách đây 2 năm nên không có cách nào để xác minh. Vào tháng 5 năm 2011, 2 tháng sau khi thi thể của Elisa được phát hiện, Tòa án Anh đã mở lại phiên tòa xét xử Danilo với cáo buộc giết người hàng xóm Barnett. Ngoài ra, cảnh sát điều tra Ý đã làm chứng trước Tòa án Anh rằng trong vụ án ở Ý, DNA chiết xuất từ quần áo của Elisa trùng khớp với DNA của Danilo và Danilo chính là kẻ sát hại Elisa. Sau khi nghe các bằng chứng do các cảnh sát Ý cung cấp về Elisa, thẩm phán nhận thấy hai vụ án rất giống nhau. Cùng với sự ủng hộ của một số nhân chứng và bằng chứng của vụ án Barnett, tòa tuyên án Danilo tội giết người hàng xóm của mình và bị kết án chung thân. Nhưng luật sư của Danilo sau đó cho rằng tòa án phần lớn đã xem xét vụ án Elisa ở Ý khi xét xử vụ án của Barnett. Điều này cực kỳ bất công đối với bị cáo. Do đó, Danilo đã kháng cáo bản án. Vào đầu tháng 11 năm 2011, Danilo đã kháng cáo thành công. Tòa án Anh thay đổi mức án của Danilo từ tù chung thân thành 40 năm tù. Đến ngày 8 tháng 11 năm 2011, Danilo tạm thời bị dẫn độ về Ý để xét xử. Vụ án của Elisa đã được tòa án Ý xét xử. Đối với vụ án này, công tố viên đã có bằng chứng thuyết phục. Cuối cùng, tòa án đã kết án Danilo tội giết Elisa và kết án anh ta 30 năm tù. Tuy nhiên, Danilo vẫn tiếp tục kháng cáo bản án của hắn ở Ý. Vào ngày 23 tháng 10 năm 2014, sau khi phúc thẩm, tòa án tối cao Ý xác nhận bản án 30 năm tù dành cho Danilo và Danilo sẽ thụ án trong một nhà tù ở Anh. Anh ta đã bị pháp luật trừng trị và sẽ không bao giờ rời khỏi nhà tù cho đến hết đời. Mọi người thấy bản án như vậy đã xứng đáng với anh ta hay chưa? Cùng comment phía dưới nhé! Video hôm nay kết thúc tại đây và hẹn gặp các bạn trong các video tiếp theo. Xin chào!